Hello mọi người, tuần này mình sẽ hướng dẫn làm món hủ tiếu xào kiểu Thái hay còn gọi là Pad Thai. Món này là đặc trưng của ẩm thực Thái, giống như phở của Việt Nam mình vậy đó. Sợi hủ tiếu xào chua chua, ngọt ngọt, cay cay, kết hợp với vị umami từ tôm và nước mắm, ăn vào là đảm bảo ghiền nha. Giờ mình sẽ cùng bắt đầu làm nhé. Bây giờ các bạn xem qua phần nguyên liệu chính cần cho món này nha. Đầu tiên là mình đi ngâm hủ tiếu. Hủ tiếu mình xài ở đây là dạng khô, sợi hủ tiếu bản rộng khoảng 5mm. Các bạn có thể tìm mua ở siêu thị hay trên mạng. Mình đổ nước ngập, ngâm khoảng 3 đến 4 tiếng. Khi mà các bạn thấy sợi hủ tiếu mềm hơn và nó trắng đục, không còn trắng trong là được. Mình cắt hẹ thành từng khúc ngắn khoảng 6 đến 7cm, trừ lại một vài cọng phần đuôi để trang trí cuối cùng nha. Bây giờ thì mình chuẩn bị các thành phần nhỏ nhỏ để xào chung với hủ tiếu. Đầu tiên thì mình cắt 20g hành tím. Các bạn cắt hành tím thành múi câu giống vậy nha. Sau đó bỏ vào một chén nhỏ. Tiếp theo mình cắt nhỏ 15g sáo báu ngọt. Sáo báu ở đây á, nó là củ cải, trắng, muối. Có hai loại, mặn và ngọt. Ở đây thì mình xài lại ngọt nha, các bạn coi chừng mua lầm lại mặn. Cắt xong thì mình cũng bỏ chung vào với cái chén lúc nãy. Tiếp theo là 50g đậu hũ, mình cắt thành khúc nhỏ nhỏ. Băm 3 tép tỏi. Cho vào một thìa cà phê ớt khô. Nếu mà mình không ăn cay thì mình không cần cho ớt nha các bạn. Mình ngâm 20g tôm khô với 50ml nước lọc trong khoảng 30 phút cho tôm mềm. Sau đó mình vớt tôm ra chén. Còn phần nước ngâm tôm thì mình có thể để làm phần sốt phía sau nha. Còn đây là các nguyên liệu cho phần sốt nè các bạn. Mình cắt nhỏ đường thốt nốt, sau đó cho vào 50ml nước lọc hay nước ngâm tôm lúc nãy. Mình đi microwave khoảng 30 giây để cho nó nóng, đường nó tan ra nha. Sau đó lần lượt cho vào 50g nước cốt me, 2 thìa canh nước mắm. Khuấy đều. Sau đó các bạn nếm thử xem mình có cần điều chỉnh gì cho hợp với khẩu vị của nhà mình không. Sốt xào thì phải đậm vị và nó phải trung hòa giữa chua, ngọt và mặn. Bây giờ mình bắt đầu vào công đoạn xào nha. Mình làm nóng chảo với 2 thìa canh dầu, để lửa lớn. Khi chảo thật nóng thì mình cho tôm vào chiên, mỗi mặt khoảng 1 đến 2 phút. Mình xài lại tôm cỡ trung nha, là lại 16-20 con 1 kg đó. Sau đó lấy ra, mình cho thêm vào khoảng 1 thìa canh dầu ăn. Đợi chảo nóng, mình cho hết phần đã chuẩn bị trong cái chén nhỏ lúc nãy vào xào. Xào đến khi các bạn thấy tỏi nó chuyển màu vàng, hành tím nó chuyển trong thì bắt đầu mình cho hủ tiếu vào. Và mình đổ luôn phần sốt vào nha. Mình liên tục đảo để phần hủ tiếu hòa quyện với sốt. Khi nước sốt gần cạn hết thì mình vén mọi thứ sang một bên chảo. Rồi mình đập vào một trái trứng. Mình đánh vỡ lòng đỏ ha, nhưng mà mình đừng chạm phần đáy để trứng nó chín hẳn ở phần dưới, khoảng 45 giây đến 1 phút. Sau đó thì mình gấp lấy phần hủ tiếu để trên mặt trứng. Rồi mình lật tất cả lại. Tiếp theo mình cho giá và hẹ vào là mình tắt bếp liền nha. Đảo đều để phần nhiệt nóng trong hủ tiếu làm chín giá và hẹ. Nếu mà không tắt bếp trước thì có thể làm cho giá hẹ quá chín, mất đi độ giòn. Cuối cùng thì mình cho đậu phộng rang vào là xong. Dọn ra mình trang trí với phần đuôi hẹ chừa lại lúc ban đầu đó các bạn. Một lát chanh và một ít ớt khô bên cạnh. Chúc mọi người thành công nhé. Bye bye.